Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách làm bánh sò ship nè. Bánh ship hình sò vừa ngon vừa dễ, với lớp bột bên ngoài thì giòn rụm nè, có nhiều lớp. Bánh này có thể áp dụng với bánh nhân ngọt và nhân mặn đều ngon nha. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này. Mình chuẩn bị ở đây là 250g bột mì đa dụng, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối và dầu ăn, 130ml nước, thì cái lượng bột gấp đôi lượng nước là được. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho 1 muỗng canh đường vô cái thau, một chút muối mình cho vào luôn. Cho phần nước vô nha. Nước này là nước lọc bình thường thôi. Mình cho vô trước để mình khuấy đường và muối cho nó tan á. Rồi một chút nữa hãy cho bột vô sau. Khuấy sơ qua thôi, các bạn cũng có thể dùng nước ấm ấm cũng được nữa. Rồi cái mình cho bột vô. Rồi vừa cho thì các bạn vừa trộn vậy nè. Rồi cái mình cho vô từ từ ha. Xong rồi mình sẽ cho vào hết luôn 250g bột. Nếu ăn nhiều hơn có thể tăng bột lên. Trộn đều lên. Rồi phần bột nó đã hòa quyện với nước, thì các bạn thấy bột của mình nó không còn khô nữa ha. Bây giờ mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, giúp cho cái vỏ bột nó mềm và nó dễ nhồi hơn. Các bạn sẽ nhồi đều lên. Khi mà bột nó thấm đủ nước thì các bạn thấy cái phần bột của mình nó mịn hơn. Và mình nhồi đến khi mà bột nó mịn vậy nè, nó không còn dính tay nữa, và khối bột của mình nó sẽ mịn phần da hơn. Mình sẽ bọc kín nó lại để cho bột nó không có bị khô. Nếu mà các bạn không đậy kín thì bột nó bị khô nha. Rồi để qua một bên. Tiếp theo thì mình dùng ở đây 50g bột mì đa dụng để mình làm cái phần bột lớp á. Và mình cho dầu ăn vô. Dầu ăn thì các bạn cho vô từ từ nha. Ở đây mình sẽ cho trước là 3 muỗng canh. Trộn đều lên. Thì tùy theo cái độ hút nước của mỗi loại bột khác nhau nên các bạn cứ cho và mình trộn. Xong rồi cái mình sẽ bóp đều cho nó ngấm dầu ăn. Có thiếu dầu thì mình cho thêm, đến khi nào mà thấy bột nó dẻo mịn và nó kết dính được. Rồi mình cũng bọc kín và cũng để yên ở đây 15 phút với 2 khối bột. Tiếp theo thì mình chuẩn bị thịt. Mình dùng ở đây là thịt nạc xay nè, 200g. Mình có tiếp là con ruốc sấy khô, củ sắn băm hạt lựu, một ít cà rốt, nấm mèo cũng như là củ hành tây, tất cả mình đều cắt hạt lựu. Ướp vào đây 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh dầu hào, cuối cùng là tiêu xay. Mình sẽ cho vào đây thêm một ít hành phải sấy khô nữa. Độ kết dính thì mình cho thêm bột năng hoặc là bột bắp. Trộn đều nhân lên. Bọc kín lại. Thì thời gian mà mình làm bột thì các bạn cứ cho vào ngăn mát tủ lạnh mình để nha. Quay trở lại khối bột, mình để 15 phút cho bột nó mịn hơn. Thì bây giờ mình sẽ lấy nó ra. Các bạn sẽ xe cho nó dài ra rồi chia bột. Mình sẽ chia ra những cái viên nhỏ nhỏ, vo tròn lại để qua một bên. Đậy kín cho nó đừng có bị khô. Đây là bột áo. Mình sẽ gập bột lại vài lần rồi các bạn nhồi kỹ lại để cho cái phần da bên ngoài nó mịn hơn. Bột này muốn cho nó có cái độ dai ngon thì các bạn phải nhồi. Mỗi một lần nhồi mình nhồi ít nhất cũng khoảng 5 phút nha. Nhồi xong khi mà thấy phần bột nó mịn, mình sẽ chia bột ra. Bao nhiêu cái viên bột ruột thì mình sẽ chia bao nhiêu cái viên bột áo để mình phủ đều nó lại. Rồi mỗi một viên các bạn sẽ lật từ ngoài vào trong để cho cái phần bên ngoài nó mịn hơn, rồi vo tròn tròn lại để qua một bên. Tương tự mình cũng làm những cái viên bột còn lại. Xong rồi những cái viên bột mà mình làm xong á, cái mình sẽ gói cái phần bột ruột lại, gói vào giữa vậy nè, túm cho nó đều, đừng có cho nó ló cái phần bột ruột ra, để một chút nữa mình cán á, nó dễ, nó không có bị bong lên á. Để qua một bên luôn ha. Làm tương tự cho đến hết rồi xong rồi cái mình hạ ủ tiếp để cho bột nó mịn.
Mình chia đều ra được 8 viên. Đậy kín lại để cho bột nó không có bị khô và tiếp tục để 15 phút nữa. Sau 15 phút thì bây giờ các bạn sẽ lấy từng viên bột ra để mình cán bột. Cái bước mà các bạn để cho bột nghỉ là giúp cho cái da bột nó mềm mịn, nó không có bị tróc ra. Phủ thêm chút xíu bột khô để mình cán bột ra. Cán thật là nhẹ nhàng cho nó mỏng. Càng mỏng thì cái bánh nó càng nhiều lớp. Rồi mình sẽ cuộn nó lại nha. Từ cái mí đầu tiên nè, các bạn cuộn cho nó sát vô. Rồi mình cuộn được một lần rồi. Bây giờ sẽ đè cho nó dẹp dẹp ra. Rồi các bạn sẽ cán tiếp thêm một lần nữa để mình cuộn thêm lần nữa ha. Cái bánh này làm giống như là bánh bía vậy đó. Cái lớp bột bên ngoài nó sẽ tách lớp và nó có cái độ mềm, khi mà mình chiên lên nó giòn. Cán thật là mỏng luôn. Và cuộn lại thêm một lần nữa. Cuộn cho nó hơi sát sát tay để cái lớp nó mỏng hơn. Cuối cùng là gấp cái mép bột cho nó sát vô. Rồi mình để qua một bên. Làm xong hết rồi thì cái phần nào mà nãy các bạn cán trước thì mình sẽ làm trước ha. Cũng lăn lăn nó ra. Thì cái viên bột này mình sẽ chia ra làm 3 cái bánh. Mỗi một cái bánh nó cũng vừa vừa thôi, đừng có lớn quá. Đè dẹp từng viên bột rồi các bạn sẽ cán ra. Mình nhớ phủ thêm cái bột mì đa dụng ở bên ngoài nha, cho nó đừng có bị dính á. Cán cũng vừa thôi ha, không mỏng quá. Phần nhân lấy từ ngăn mát tủ lạnh ra, các bạn sẽ cho vào giữa. Mình sẽ túm các cái mép nó lại vậy nè, cho nó chặt cái mép bột. Rồi các bạn sẽ xếp lại. Mình xếp từ bên dưới lên trên, cứ xếp chồng lên nhau, xếp đều, nó sẽ ra cái dạng bánh xếp quay dạt. Rất là dễ làm, mình cứ xếp đều vậy là đẹp à. Các bạn cứ làm tương tự những cái phần bột còn lại và mình xếp cho nó đều cái mối với nhau để cái bánh nó giữ chặt hơn, khi mà mình chiên nó không có bị bung mép. Đây, bánh mình đã làm xong rồi nè. Ra những cái bánh cũng vừa nhỏ hay không lớn quá. Chuẩn bị dầu. Khi dầu nóng sôi quanh đũa, mình sẽ lấy từng cái bánh mình thả vô. Các bạn để ở mức lửa trung bình nha, để cho phần nhân nó chín. Cái vỏ bột nó không có bị chín áp thì nó cũng giòn được lâu. Mình chiên từ từ. Cái chảo lớn thì các bạn chiên hết một lần. Chiên từ từ để cho phần bột nó vàng đều lên. Bánh với bột mì thì nó không có bị dính giống như bánh bột nếp, cho nên các bạn không sợ bị dính. Mình chiên đến khi nó vàng đều vậy nè, cứ trở đều qua lại để bánh nó giòn ngon. Bên ngoài nó giòn rụm luôn. Vớt nó lên và để cho nó ráo dầu. Những cái lớp các bạn thấy nó bung ra ha, nó tách lớp ra rồi đó. Rồi mình cũng thả vô mình chiên tiếp. Chiên xong hết rồi để cho nó ráo dầu rồi mình cho qua bên đây có lót miếng giấy. Những cái bánh giòn rụm với cái hình xoắn ốc nè, vỏ sò, bánh xếp vừa dễ mà vừa ngon nữa. Với cách làm này thì các bạn có thể làm nhiều ha, mình để vào ngăn đá tủ lạnh á. Khi nào ăn thì lấy ra mình chiên ăn. Bánh rất là giòn luôn. Những cái lớp bên ngoài nó tách đều nè. Phần bột thì nó có độ xốp, mềm. Bên ngoài thì giòn rụm. Bên trong thì nhân thịt rất là đậm đà. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức bánh xếp nha. Gia vị nêm rất là vừa. Bột thì giòn rụm. Nó có độ xốp xốp. Bánh rất là hấp dẫn ha. Dễ làm, chỉ vài bước thực hiện thôi à. Không cần men, không cần bột nở, chỉ với bột mì đa dụng mà các bạn có ngay món bánh xếp nhân thịt
Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và chia sẻ các video của mình nữa. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.